và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Chương trình Vợ Chồng Son hân hạnh nhận được sự tài trợ từ nhãn hàng Max Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Nó uống sao người em có mùi lạ và áo em bịt mất một chút. Đúng là em cũng có hung bà xã một cái. Dạ, thì đó là hết rồi. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay cùng gặp gỡ và đón chào cặp vợ chồng đầu tiên. Ôi, chúc mừng, chúc mừng, chúc mừng. Mấy tháng rồi? 9 tháng ạ. Hả? Wow, 9 tháng. Nhiều. 9 tháng ạ. 9 tháng. 9 tháng. Hay Ôi. 9 tháng mà vẫn mặc được áo cô dâu là hay lắm luôn. Đó. Trước tiên là thay mặt cho tất cả những người thực hiện chương trình Vợ Chồng Son, chúc mừng cho hai vợ chồng em. Chuẩn bị đón chào một thiên thần tuyệt vời xuất hiện nha. Rồi, nếu như anh mà có lỡ mà nói chuyện nó vui quá đó, của em cũng đừng có cười mạnh quá nghe chưa nha. Đó, thấy không, thấy không? Biết nào. Tôi không nói chuyện quá. Thôi giờ tôi để cho chị Dân nói chuyện, tôi không nói đâu. Đó, em ngồi về người ta còn mắc cười nữa đó. Em làm ơn bình thường đi. Rồi, xin mời hai bạn giới thiệu về mình. Em tên là Nguyễn Thị Lan, năm nay em 22 tuổi. 22 tuổi. Công việc em là gì? Em là dược sĩ. Rồi, còn em? Dạ, em tên là Nguyễn Thành Minh, năm nay em 38 tuổi. 38 tuổi. Dạ. Trời đất ơi, nhìn em tưởng em con như là 21 tuổi rưỡi á. Dễ sợ quá. Con gì? Con mùi. Con Mùi. Dạ, không phải con dê đó, con mùi. Mọi người nhìn tôi với Minh ai già hơn ta? Wow, bằng Nói đi. Đừng có sợ Minh buồn. Nói đi, ai già hơn? Ủa sinh tháng mấy vậy? Tháng 2 anh. Trời má ơi, ông lớn hơn tôi 5 tháng đó. Rồi, hai em là quen nhau là như thế nào? Em quen bà xã là có một dịp bà xã tuyển dụng vào công ty. Thì ban đầu thấy bà xã vô công ty em á, bà xã đẹp lắm. Giống như là từ ở ngoài quê mới vô xin việc làm á, đẹp mà cái nét đẹp nó đẹp quê đó. Dạ đúng rồi, đẹp quê mà nó thanh khiết lắm, mộc mạc, chân chất, không son phấn, không xe xui gì hết, nhưng mà vô làm thì là em đã thấy mê ngay từ đầu rồi. Khi em gặp anh này thì em có ấn tượng gì về ảnh không? Ông xấu lắm, xấu kinh luôn ý. Ông gầy mà năm đó ông mới có 42 kg à. Mà bây giờ em về em nuôi ổng tăng đến 13, 14 kg á. Ông mới được vậy á. Vậy á hả? Dạ. Trời ơi, lúc đó chắc mẹ nó nhôm cỡ nào luôn ta. Ông ốm gầy mà mỏng dính mà tóc tai ốm tới nữa, tóc tai sơ sát lên luôn. Trời em tả hồi sao tự nhiên nhìn tưởng zombie không à. Cái răng còn 96 đó, không cái răng rồi bệnh hồi xưa mà thời nhỏ mà bị sốt rét mà uống tetracycline á. Cái răng nó bị ấy á. Bị vàng, đó. bị vàng. Coi nhưng bên hàm răng là không còn gì nữa. Đây là răng làm lại đó. Tôi nghe răng đấy. Trời đẹp quá. Là răng làm lại rồi đúng không? Dạ. Rồi sao? Xấu, nhỏ chắc mà cứ như ta đây ấy. Coi như là như ta đây, nhưng mà lại là cái người phải coi như là em phải chịu phép ông này đúng không? Dạ. Vì ông vô muốn luyện em mà. Ông có huấn luyện gì nhiều đâu, ông về quá. Ông về quá, ông cũng tuổi con Mùi mà. Ai biểu. Ông ngồi bày ông cứ để chân vậy. Ông kêu em gác lên chân của ổng. Rồi sao bạo lộ dữ không? Gác vậy cho thoải mái. Không, cái đó là mãi sau này anh, chứ mới đầu thì chắc chưa gác. Mới đầu là giữ kẻ đúng không? Dạ chưa. Mới đầu cũng đâu mấy ngày chứ mấy. Rồi có gác chưa không? Ổng bắt em gác chân lên cho thoải mái. Thôi đừng có diễn tả nghe. Rồi sao nữa? Rồi lúc đó có nấu cơm á, sau rồi em rửa chén á, ổng cái lời dùng ổng bày vô cách rửa tay, là ổng nắm tay ổng bày vô cách rửa tay vậy đó. Trời ơi. Mà sao tôi cũng tuổi con Mùi mà sao tôi đâu có dám làm cái chuyện đó đâu. Em làm kiểu khác. Rồi sao biết? Em đừng có để chị kể chuyện của em ra đây. Ủa chân tay cứ phải đụng suốt vậy đó hả? Dạ, cái lúc mới vào công ty á, lúc đó là em còn 1 tháng nữa mới đúng 18 tuổi. Chồng em mới nói với mấy đứa nhân viên là Lan chưa được 18 tuổi nha, đừng ai động tới. Nhưng mà ông đụng. Dạ, rửa tay. ý là ông me mấy người kia không được đụng tới. Đúng rồi. Tới lúc công ty tổ chức sinh nhật cho á, nó uống sao lên công ty ngồi sao không biết, ổng lúc em ngủ ổng làm gì em không biết nữa. Sinh nhật đó là tròn 18 tuổi đó. Bây giờ mình nói thiệt đi. Em nhưng có mà làm gì cổ không? bây giờ hỏi em khi em tỉnh dậy thì em thấy đầu tiên là cái cảm giác em như thế nào, rồi xung quanh em thấy cái gì? Người em có mùi lạ và áo em bịt mất một cái cúc. Chết trời ơi.
Trời ơi chết rồi Minh ơi. Rồi sao? Rồi sao Rồi nữa? sao em? Rồi sao nữa? Sao nữa? Hồi hộp quá vậy. Em hoang mang lắm. Cái sao em gọi điện em hỏi anh có làm gì em không? Ổng nói không. Thì bữa em có làm gì mà một cái nút của người ta đâu mất? Tại sao? Để hỏi cái nút đâu? Sao cái nút đâu? Dạ cái nút thì cái chuyện cái nút thì em không có biết. Sau này vợ em nói em biết chứ đúng là em cũng có hung bà xã một cái. Dạ thì đó là hết rồi. Người ta bị bung nút mà em không để ý luôn đúng không? Dạ. Em không Có biết khi là nào bung ông nút hung luôn. rồi ông kích động quá ông nuốt một cái nút không? Ổng nói xạo á. Ông nói xạo đó, rồi nói đi đó, nói xạo làm sao? Ông nói xạo chắc chắn ông phải làm cái gì đâu. Chứ người em dậy mùi lắm. Nó vậy mùi. Mà lúc đó khi bà bán nước ở bên công ty á, bà lên bà lặt mấy cái cốc với cái ly mà mình hay kêu cà phê với nước á, bà thấy ổng hôn em á, cái ông á bà mới mách. Không, nhưng mà hỏi thiệt em nè, khi mà cơ thể em á là dính cái mùi của ổng vậy đó, rồi về tự nhiên em có bị vấn vương không? Có, em lập tức em vô em tắm rửa em chả sạch luôn. Có ghê không? Ghê. Ghê luôn. Vậy rồi sao ghê? Vậy rồi sao mà yêu nhau được ta? Hay vậy? Chắc chắn phải có vấn vương. Thì sau khoảng thời gian sau á thì tự nhiên bữa đó đột nhiên ngồi nói chuyện á thì bà xã em mới bộc lộ là tự nhiên mỗi lần mà gần anh á em cảm thấy có một cái cảm giác nó ấm áp, nó tin tưởng, cho nên là chắc là Xạo không có. Vậy cuối cùng phải nói thật. Gì chứ làm sao? Sao mà yêu ổng? Yêu ổng là cái vụ mà có một lần ổng cầm 8 triệu đi á, mà ổng bỏ dưới cốp xe mà ổng không nhớ á, cái ông lên lên két sắt ổng tìm không thấy á, cái ông đổ lỗi cho em lấy 8 triệu á. Rồi sao nữa? Ổng họp công ty, họp tất cả nhân viên giám đốc lại, họp lại để điều tra, nói em lấy 8 triệu. Ủa bà đi nói gì? Nhưng mà sau một hồi không có ai tin, tại vì ai cũng nói là tính con này nó không phải là tính ăn cắp đâu. Sau một hồi ổng xuống cốp xe ổng lấy 8 triệu lên. Trời ơi vậy đó. Rồi sao mà cái sự cố đó xong mà tự nhiên em yêu hoặc là em suy nghĩ sao Em vậy? tức lắm, tức lộn ruột luôn. Sao mà từ cái tức đó mà em chuyển qua yêu được hay quá vậy ta? Tức ức chế, đó là mấy ngày sau mới yêu. Mấy ngày sau mới yêu? Dạ, Là mấy tức ngày? ức chế mà muốn gần cái ấm ngay chỗ bạn đập trên đầu ông. Ủa tức trong tức một con bé 18 tuổi là đã bị hung nè, nó bị dậy mùi nè bởi vì cha nội này. Dạ. Rồi sao? Gặp ông giám đốc kiểu ông kể về hoàn cảnh của ông này nè, sau nhìn ông cũng thấy tội thương thương. Rồi là thương. Dạ. Em nghe về cái hoàn cảnh của ảnh là như thế nào mà em thương ổng? Tại vì ông đổ vỡ một lần á, nên là nhìn ông cũng sầu sầu á, người tội á. Rồi là thương đó. Dạ. Tính nhà em cứ hay thương người, thấy tội thương thương là mình thương. Thương mới hốt luôn đó đúng không? Dạ. Rồi em thì em ở nhà với ai? trước khi quen bà xã thì em nuôi con bé, lúc đó nó còn khoảng 2-3 tuổi thôi. Thì lúc mà quen thì hai cha con cứ đèo nhau xuống cua bà xã này. Tốt. Con của mình là gái trai? Là con gái. Em có ngại không? Tại vì em là con gái mới lớn nữa. Khi mà quyết định đến với nhau và lâu dài đó thì em có ngại cái chuyện cái nghiệp số sao á. Em gặp ổng là cứ thấy thương, mà nhiều lần em bỏ ổng, muốn bỏ ổng mà bỏ không được. Tại vì mỗi lần mà cứ bỏ ổng đi là cứ nghĩ này ổng ở nhà rồi người thì gầy nhom ốm nhách nheo mà không ai chăm sóc, không ai cơm nước, nhìn kiểu gì cũng chết. Kiểu gì cũng chết. Thì nó là Kiểu gì cũng chết. Rồi Lan, anh hỏi thiệt, rồi Lan có chắc có lẽ cũng một phần là bởi vì em thương con bé gái đúng không? dạ thương với hai cha con, nhìn khổ lắm trời, hai cha con nheo nhóc nhìn như là chuột nhắt gì đó. Trời ơi, nheo nhóc nhìn như chuột nhắt luôn. Trời ơi, nó dí ngộ nghĩnh. Hai cha con nheo nhóc như chuột nhắt. Nhìn khổ lắm. Thì đâu. Nhưng mà bây giờ là đỡ hơn rồi đúng không? Dạ. Em có xúc động với cái tình cảm mà Lan dành cho em với con em không? Dạ có. Cái thời gian đầu á thì em thấy nó đến tự nhiên giống như tình yêu. Nhưng mà thời gian sau này em thấy cái chỗ vợ em á cũng vất vả lắm, cũng cực về nội tâm thôi, chứ về cuộc sống thì không tới nỗi vất vả. Nhưng mà Sao lại nội tâm? dạ tại vì bé thì nó càng ngày nó càng lớn, nó không có dễ bảo như ngày xưa nữa. Giống như con mình thì mình dạy nó dễ, nhưng mà đây không phải con mình thực mình muốn dạy nó thì mình phải hỏi ý kiến chồng, thì đâm ra thì cũng khó. Bây giờ là bé mấy tuổi? Bây giờ bé được 9 tuổi rồi. Rồi như vậy thì em có muốn chia sẻ gì với vợ em trong cái chuyện mà giữa mẹ với lại con riêng của mình hay không? Thì thường thì em chia sẻ với bé trước. Khi mà bé bắt đầu nhận thức thấy nó có một cái việc là đây không phải là mẹ của mình, thì em nói với bé trước. Có nghĩa là
mẹ hàng ngày mẹ nuôi con, mẹ đưa con đi học, mẹ lo cho con cái tập cái áo, mẹ dạy con học, thì đây là mẹ của con. Thì ba nói thì con nghe, thì mẹ nói con không phải nghe. Tại vì những lúc ba không có nhà thì còn có mẹ. Đó, thì em chỉ biết chia sẻ trực tiếp với bé. Rồi riêng đối với mẹ thì em cũng nói với vợ em bây giờ là em cứ việc dạy con giống như là con của em. Đó, thì như vậy là mọi thứ nó sẽ tự nhiên hơn rất là nhiều. Nhân đây thì em có điều gì muốn nói với vợ mình không? Dạ có chứ. Tại Em vì muốn chồng em cảm ơn qua hành động cơ. Có nghĩa là hành động trong cuộc sống hàng ngày á, thì chồng em, chứ còn ở lên đây mà nói cảm ơn với ấy thì em cũng không. Bây giờ không phải là nói là cảm ơn, nhưng mà nói những lời gì đặc biệt trong cái ngày hôm nay dành cho vợ mình. Thì anh rất là khâm phục về cái sự hy sinh của em dành cho anh. Tại vì đối với mọi người thì thấy nói chuyện này nó cũng bình thường, nhưng mà hàng ngày mình đối diện với cuộc sống mà thấy em chịu đựng như vậy thì đây là một sự hy sinh rất là lớn của em dành cho anh với cho con anh. Cảm ơn em. Lan nói là cái hành động thực tế là Lan muốn chồng làm cái gì? Em không thích là lên đây là cứ nói cảm ơn màu mè này đâu, mà em muốn là trong cuộc sống hàng ngày chồng em phải biết cái này cái kia. Ví dụ như trong việc dạy con, nhiều khi mà cái đứa mà nó có đủ cha đủ mẹ thì nó khác, mà cái đứa mà nó bị bấp bênh như vậy á thì cái tính nết nó sẽ khác. Nếu như hai vợ chồng mà không đồng lòng về việc dạy con á, thì giống như chồng em kiểu dạy kiểu này, em mà dạy kiểu kia thì nó sẽ chênh lệch, nó ghét bên này mà nó thư chênh bên kia, nó sẽ không hợp. Nên thành ra là khi dạy con á, dạy cho nó nghiêm túc, nghiêm chỉnh một xíu. Tức là bây giờ tụi em đang không đồng quan điểm về cái cách dạy con đúng không? Dạ. Cụ thể nó là cái gì? Ví dụ như nó chơi máy tính chẳng hạn, nói nó là ngày hôm nay con chơi quá nhiều rồi thì ngày mai con không được phép chơi nữa. Nạt như vậy rồi ngày mai vẫn cho con chơi. Hoặc là khi con chơi mà chơi bi á, mà nó chơi hòn bi mà cứ rớt xuống giường mà nó bạch trúng con người ta kìa. Nhiều khi á, chồng cứ kêu không cho chơi bi nữa, chồng lấy mấy hòn bi đi dục sọt rác, xong được có một tí xong kêu con xuống lặt lại bi lại lên chơi. Gọi là dạy mà không có dạy dứt điểm, dạy cho con nó thấy sự nghiêm túc đi á, để cho con nó thấy cái sự nghiêm túc của mình, nghiêm nghị của mình trong lời nói, nó sẽ khâm phục cái lời nói của mình, nó sẽ chấp hành hơn. Nhưng mà em biết không, cái lứa tuổi 9 tuổi đến 12 tuổi là cái lứa tuổi nó gọi là đang dở dạm á, lớn không lớn, nhỏ không nhỏ đó. Nó chuẩn bị đến giai đoạn dậy thì á, thì cái tâm sinh lý của nó thay đổi kinh khủng lắm. Đây ngay như con ruột của chị đây, bé Bí Ngô nhà chị là năm nay cháu được 10 tuổi, là nó cũng chướng như vậy đó. Mà chị nói em là cái đó là do cái bản năng của nó thúc đẩy đưa đến hành vi, chứ không phải là nó là bản chất. Em hiểu chị không? Nó là mỗi lứa tuổi nó mỗi có một cái ứng xử và một cái gọi là cái chống lại mọi việc xung quanh nó theo một kiểu khác nhau, theo từng giai đoạn. Cho nên chị nói em nè, đây là một cái giai đoạn mà cực kỳ nhạy cảm đối với lứa tuổi đó, nhất là con gái. Con trai thì nó muộn hơn, mà hơn nữa nè, cái tâm lý của con á, nó đang như vậy nè, nó biết nó sắp có em bé và nó biết là cái vị thế của nó ở trong căn nhà sắp bị lung lay. Em hiểu ý chị không? Chưa? Có nghĩa là trong đầu nó biết đây không phải là mẹ ruột của nó, mà nó biết đây là cha ruột của nó, thì nó nghĩ đây là cái thành trì vững chắc nhất nếu như không có em bé này. Nhưng khi mà nó biết có em bé này ra đời rồi á, thì là chắc chắn là cái thành trì này nó cũng sẽ bị mất. Cho nên bây giờ nó đang muốn chứng tỏ cái sự độc lập của nó ở trong căn nhà của em. Thời điểm này là cái thời điểm mà cha mẹ phải cực kỳ khéo. Đây là như con của chị đây nè, là chị nói anh Tuấn Anh nhà chị là rất là nóng tính. Cho nên là chị nói bây giờ anh cứ làm ông bụt đi, còn tất cả mọi thứ là những cái gì mà cần dạy con hay cần la mắng con để cho chị. Em biết không, bây giờ em có la nó cũng vậy à, nó không hiểu đâu. Mình bây giờ chỉ làm nhiệm vụ là nhắc con. Em hình dung không, cái cây nó đang vậy nè, bây giờ em không thể ngắt được cái cành đó đâu, mà em chỉ có tém lại từ từ, từng ngày, từng giai đoạn để nó đi theo một cái chiều hướng thẳng đi lên. Em hình dung không? Cho nên là ngay lúc này ha, em đừng có làm những cái hành động hoặc là những cái gì mà để cho nó bị sốc. Em cứ từ từ em rỉ rả, em nói, em tâm sự với nó. Nhất là em phải cho nó hiểu được, cho dù có em bé thì con cũng vẫn không thể thiếu được trong lòng của cha, trong lòng của mẹ. Thì nó sẽ thấy trách nhiệm của nó đối với em, nó sẽ thương em.
Đó, giống như em cứ nói là con à, sau này á, mà mẹ sanh á là mẹ giao hết em cho con, rồi sau này mẹ còn phải đi làm kiếm tiền để nuôi hai chị em. Chị nói ví dụ cứ rỉ rả từng ngày. Em cứ tin chị đi, đến khi mà mình cứ như vậy đến năm nó 14, 15 tuổi, nó định hình rồi, nó sẽ thành một cô thiếu nữ mà nó nhận thức được hết. Tại chị đã nuôi 2 đứa gái rồi, chị biết mà. Đó, Xí Ngầu với Mỹ Ngô thì 2 cái tuổi đó nó y như vậy, nó lặp lại một chu kỳ, một quy trình luôn. Dạ chị Vân nói đúng như vậy. Cách đây 1 tuần đó, hai vợ chồng em có chơi cái trò là nói thật. Thì lúc mà em chơi với bé, có nghĩa là nếu mà tung đồng xu mà có số thì ba phải nói thật cho con nghe. Mà nếu mà tung đồng xu mà có chữ á, thì con phải nói thật cho ba nghe. Thì khi tung đồng xu mà lúc mà con phải nói thật á, thì bé nói giống như chị Hồng Vân nói, nghĩa là nếu mà có em bé rồi thì ba mẹ còn quan tâm tới con hay không. Đó. Mà em nghĩ là chắc nếu mà em không chơi trò chơi đó thì em không biết là nó nghĩ như vậy. Thì bây giờ chị cũng thấy như vậy nè, em cũng sắp sửa đến ngày sanh rồi. Khi mà em đi sanh á thì nó sẽ nhiều những cái việc nó không phải giống như bây giờ mình ngồi đây mình không tưởng tượng nó được đâu. Mệt cả về thể xác lẫn tiền bạc lẫn tinh thần, nói chung mệt về tất cả mọi thứ thì mình càng dễ cọc cằn nữa cơ. Rồi những cái lúc đó đó, chị nói em nè, em lo cho vợ sanh rồi nhiều khi em quên con bé đi. Em hiểu không? Cái đó nó rất là nguy hiểm. Thành ra như vậy nè, mẹ Lan sanh ha, đi đâu cũng vậy, em cứ nên cho nó đi theo. Và ví dụ như em cần phải đi mua đi bán gì, cứ để cho nó ngồi kế bên mẹ nó. Em nhờ nó, em nhờ từ cái nhỏ tới cái lớn. Con ơi mẹ mệt quá, lấy cho mẹ viên thuốc nè, hay là lấy cho mẹ ly nước nè, hay là con ngó em giùm mẹ đi vô nhà vệ sinh một chút, ví dụ vậy. Đừng có để nó lơi ra. Phải kéo nó vào cái công việc đó. Phải Đó kéo nha em. nó vào, nó làm cho nó Đúng ý thức. chứ đừng có nghĩ là thôi mình gửi nó đi để cho nó khỏe để mình lo cho vợ. Đừng bao giờ như vậy. Kéo nó vào hơi cực một chút, nhưng mà nó sẽ thấy sự cần thiết của nó từ lúc đầu. Em hiểu không Minh? Đó nha. Đó. Rồi thôi thì chúc cho hai mẹ con mẹ tròn con vuông nghe. Và nha. cuộc sống coi như là tất cả là chung với nhau hết nghe, và luôn luôn vui vẻ, đầy đủ sức khỏe và hạnh phúc nha. Tại lúc đó em cũng chưa dự định là cưới, tại vì mặt nó già nhưng tâm hồn trẻ thơ. Tại mẹ em nói là nếu như mà cưới thì sẽ cưới liền, còn không cưới thì đợi 3 năm nữa. Và bây giờ thì xin mời quý vị cho một tràng pháo tay tiếp để cùng đón chào cặp vợ chồng thứ hai. Xin chào hai em. Mà hai em giới thiệu về mình. Dạ, em tên Công, họ Võ. Công Võ. Võ Công. Tên Công họ Võ Công. có 2 chữ thôi. Võ Công, dự định là đặt con trai là Thâm Hậu. Vậy hả? Nhưng mà hai em đã có em bé chưa? Dạ chưa dự định, Chưa, đang dự định đúng không? Dạ. Đó. Nếu mà đẻ sinh đôi hai thằng trai thì sao? Võ Công Thâm Hậu. Dữ lắm à. Cao cường. Đó. Trời ơi, Võ Công. Võ Công cao cường, thâm hậu. Cường. Đó. Rồi, Võ Công là làm công tác ở đâu? Dạ, làm xây dựng. Em là bao nhiêu tuổi rồi? Dạ 30. 30. Còn vợ của Võ Công? Dạ chào anh Quốc Thuận, chào chị Hồng Vân. Em tên là Huỳnh Thị Thảo Quyên, hiện em làm thư ký công trình. Năm nay em 24 tuổi. Rồi, Công với Quyên lần đầu tiên gặp nhau như thế nào? Dạ thực ra là gặp nhau, quen nhau qua mạng. Thì hôm đó là mùng 1 Tết, em ở nhà mới quét Zalo tìm bạn. Quét Zalo. Xong rồi thấy anh này avatar hình là đang ngồi nhìn cái máy tính. Em nghĩ là anh này chắc là chăm chỉ lắm nên là kết bạn làm bạn, chứ em cũng chưa có nghĩ gì. Nhưng mà lúc đó em quét là có nhiều người không? Dạ cũng được 5-6 người gì đó. Rồi sao? Bao lâu thì mới gặp nhau ở ngoài không? Dạ lúc đó là chat rồi gọi điện thoại, rồi em đi nhà thầy, em mới rủ anh này đi chung, tại bữa đó cũng không có xe đi. Thì hôm đó lần đầu tiên gặp nhau thì em thấy ảnh người thì ốm đen mà mang mắt kính, kiểu giống em nghĩ là kiểu giả danh trí thức vậy đó. Rồi mang theo một cái giỏ quà lớn, chắc nhờ giỏ quà nên em thấy cũng được. Nhưng mà lý do gì mà em quét 5-6 người mà em chỉ có để ý với anh này? Tại nói chuyện với anh này nhiều nhất. Rồi sau đó là bao lâu thì mới yêu nhau? Cỡ gần tháng sau là bắt đầu yêu nhau. Rồi yêu nhau bao lâu thì cưới nhau? Chắc tôi nghĩ chắc cũng nhanh lắm đúng không? Dạ tầm 1 năm rưỡi. 1 năm rưỡi. Trong lúc yêu nhau thì có giận hờn, có chia tay với nhau? Dạ không, lúc yêu nhau á là chắc chắn là không có trục trặc hay là chia tay. Vì vợ em đi học, em thì đi công tác xa ở ngoài Thanh Hóa rồi. Thì đâu gặp nhau cãi bao nhau. Lâu? 8 tháng. Trời ơi, 8 tháng luôn hả? Dạ. Yêu xa 8 tháng luôn. Dạ.
Là yêu cách ngăn cách bởi địa lý đúng không? Dạ. Rồi sau 8 tháng rồi về. Dạ sau 8 tháng nó về thì tình cờ anh ấy làm cái công trình đó nằm sau trường đại học của em. Quá tiện luôn. Như vậy là chỉ có mấy tháng tìm hiểu thôi đúng không? Dạ đúng rồi, tầm 6 tháng là tụi em quyết định cưới. Cưới luôn. Mà em vừa học xong đại học. Dạ cũng xong tầm mấy tháng rồi. Mấy tháng sau Thì là coi như vừa xong. Dạ. Là cưới luôn. không, em thì là 30 rồi. Dạ. Cũng hơi đứng rồi đó ha. Không, lúc Và đó ở đây anh thì chưa là- chịu cưới đâu. Mẹ em mới nói là con có quen ai không thì em mới nói là quen ông xã vậy đó. Thì mẹ mới nói là để mẹ coi tuổi coi được không thì cưới luôn. Ồ, vậy hả? Cho Mà nên tại là- sao mẹ lại bắt cưới sớm dữ vậy? Tại mẹ em nói là nếu như mà cưới á thì sẽ cưới liền, còn không cưới thì đợi 3 năm nữa mới cưới. Tuổi đúng không? Dạ. Thì hỏi ông xã có muốn cưới không? Thì anh nói sao? Dạ, lúc đó em cũng chưa dự định là cưới. Tại vì đi mặc cái già nhưng mà tâm hồn trẻ thơ. Dạ, nhưng dự định là chưa cưới, nhưng mà vợ nói vậy, bên vợ nói vậy thôi cưới luôn cho rồi. Cưới luôn cho rồi. Cưới luôn cho rồi. Về nói gia đình em là cũng bình thường đúng không? Ok luôn. Dạ ok luôn. Nhưng mà về phía em là em cũng chưa chuẩn bị là cái việc là cưới hỏi luôn đúng không? Dạ đúng rồi, lúc đó là tụi em cũng chưa có dự định, em dự định chắc khoảng năm nữa. Bây giờ chị hỏi nè, thực ra lúc mà tụi em yêu nhau thì là cũng chưa có tìm hiểu về nhau nhiều, mà bạn này thì cũng chưa có chuẩn bị cho cuộc sống hôn nhân đúng không? Em cũng y vậy. Rồi đến khi tụi em lấy nhau rồi, tụi em ở riêng á, thì cái cảm nhận về hôn nhân của tụi em như thế nào? Lúc mà em chưa có dự định lấy vợ á, tại vì bạn em cũng 30 rồi, lấy vợ có con rồi. Cái thấy bạn em lấy vợ á là thấy cuộc sống đấy, thấy nó khó khăn chật vật, kiểu mà không được tự do đó, em cũng không thích lắm, em sợ lấy vợ. Mà từ lúc lấy vợ á mà bắt đầu như mà em bước vào cửa thiên đường vậy đó. À vậy hả? Có nghĩa là khi mà em lấy vợ xong là em tưởng tượng như em đang ở thiên đường luôn. Chứ không giống như bạn bè em mà lấy vợ xong rồi kể với em đủ thứ chuyện mà này vợ này nhằn nhằn này nọ nhằn nhằn. Vợ em nhằn cái là em nhấn nút biến mất tiêu, không còn nhằn nữa. Em lúc đi đâu? Đi vòng vòng vòng, ngày nào điện về hết nhằn chưa, hết rồi đi về vậy hả? Ồ vậy đó hả? Rồi em kể tiếp. Kể tiếp cái tật xấu tiếp. nữa. Dạ ảnh hay nạt em lắm, hay lớn tiếng nạt. Hồi sáng này chuẩn bị đi quay á thì em để cái mắt kiếng ở dưới nệm, thì ảnh mới nói sao để cái kính ở đây, lỡ đẹp rồi sao. Thì em mới nói là để đây đi xíu ông xã đem mang để thôi quên. Thì ông xã cứ kêu là thôi cất đi để thôi đẹp sao. Ảnh nạt em khóc. Vậy đó, có nhiêu đó thôi. Cái mắt kiếng này đi hả? Ôi Hay nạt vợ vô cớ đúng không? Dạ lẽ ra cái đó có thể nói là nghe được rồi, đâu có phải nạt đâu. Rồi cái gì nữa? Ví dụ chuyện kinh tế trong gia đình thì sao? Ai là người quản lý chính? Dạ hồi trước là chồng quản lý. Lúc sau nữa thì hai người cùng quản lý. Cuối cùng thì em quản lý, chồng tài trợ. Em quản lý nhưng mà anh hỏi câu là vợ quản lý nhưng mà chặt không? Vợ quản lý ok hơn em. Đầu tiên là em quản lý, nhưng mà tháng đầu tiên á em quản lý kiểu gì mà không còn đồng nào, cuối tháng không còn đồng nào luôn. Là em ăn nhậu rồi sao? Không, em là nhậu là từ lúc sinh viên mà biết nhậu tới giờ mà chưa bao giờ thấy ai xỉn. Là sao? Là em xỉn trước hả? Em xỉn tiêu rồi. đó, em nhậu dở đó, nhậu dở. Nhưng mà lúc đầu tiên mà mới về á là tự ảnh nói là để ảnh quản lý tiền luôn. Dạ không, cứ im lặng như vậy thôi. Tức là nghiễm nhiên luôn. Mặc định lên như vậy. Rồi lúc đó em sao, em sốc không? Em cũng thấy bứt rứt, cũng khó chịu, nhưng mà thôi cứ để chồng quản lý. Nhưng mà anh quản lý, anh có rạch ròi không? Anh có... Dạ rất là rạch rồi. Anh liệt kê ra hay sao? Dạ đúng rồi, kêu là vợ phải ghi cái này ra, số 1 bao nhiêu tiền, chi cái gì. Cho em tiền ăn cơm cũng phải là ghi bao nhiêu tiền. Giờ đó, bữa đó là nói chuyện em vừa ngồi vừa khóc. Em nói là ông xã sai rồi, cái này đâu phải là cái gì cũng nhớ để ghi được. Có khi mình quên rồi sao mà cái đó nhỏ xíu rồi sao phải ghi. Ông xã ngồi tỉnh bơ. Rồi có cãi nhau? Dạ không, em ngồi em khóc, im ru. Khóc Vậy không? hả? Khóc Không nói gì hết trơn. Có em bị ức chế không? Dạ cũng có, nhưng mà từ từ nói em thuyết phục ông xã. Thuyết phục bây giờ cuối cùng mình quản lý luôn. Rồi giờ em quản lý, em có giống như ông xã em không? Nghĩa là viết ra liệt kê ra. Dạ trong tháng thì em sẽ liệt kê cái gì mua, cuối tháng em báo cáo thu chi. Quá rất là thoải mái. Rồi còn gì nữa không? Dạ hết rồi. Hết rồi hả? Còn lại là thương em. Rồi còn em, vợ em có tật xấu gì không? Vợ em có tật xấu cằn nhằn khó chịu, mà mỗi lúc cằn nhằn là em biến, Nhấn nút. nhấn nút biến. Với cái hay mít ướt. Đó, khóc đó. Mít ướt mà tự động khóc tự động hết. Automatic. Đó. Rồi bây giờ mong muốn Võ Công thay đổi điều gì?
Dạ em muốn ông xã bớt nạt em lại đi, cái gì có thể nói được, chia sẻ được thì mình nói, mình chia sẻ thì nó sẽ hay hơn. Thấy chưa, người ta đã mong manh dễ vỡ rồi mà dây còn nạt người ta nữa. Thì ông xã nạt thì em nghe thôi, nhưng mà em cảm thấy cái đó không có đáng phải lớn tiếng. Còn gì nữa không? Dạ có thể đi làm về sớm hơn xíu. Hồi xưa ông xã đi làm tới 11 giờ đêm mới về. Thì lúc đó mới cưới mà em ở nhà em khóc. Khóc nữa, có mấy tháng khóc hoài Rồi bây giờ nó bớt lại chưa? Bây giờ là đã về sớm hơn được chưa? Dạ về sớm hơn, tại em cũng nhiễu thôi. Rồi ngược lại, Võ Công muốn vợ mình như thế nào? Bớt cằn nhằn lại, bớt mít ướt lại, hơi mít quá, đụng tới là khóc. Mất rượu. Hai người này mong muốn thay đổi đơn giản quá chị Vân. Thì bây giờ họ mới sống gần nhau có mấy tháng thôi. Bây giờ ông này về sớm thì bà này bớt mít thôi. Dạ. Bớt nạt đó thì Dạ. bên đây không có mít nữa. Bớt về trễ thì bên đây hết cằn nhằn. Hết mít luôn. Nhiều Đúng lúc không? mà công việc em cũng cần phải tăng ca để làm cho xong việc á. Vợ chồng là vợ chồng nhưng phải lo cuộc sống đầy đủ, có kinh tế mới được chứ đâu phải lúc nào cũng bỏ công trình rồi đi về nhà với vợ rồi tiền đâu lo cho vợ đây. Không, nhưng mà chị hỏi nè, giờ vợ mong em là có những cái có thể nói được bình thường á thì em có làm được cái đó không? Cái đó được, nhưng có những lúc mà em nạt á là em cũng cố tình là em kiếm chuyện với vợ cho vợ khóc. Thích chịu gây sự. Trời ơi, cái sở thích cái sở thích gì mà thú tính vậy trời. Tại cái con người em giống cái tên Võ Công mà. Phải gây sự. Đó em nghe không, có nghĩa là chồng em Cố tình. muốn nhìn em khóc, tại vì lúc em khóc á thì thấy thương, thấy dễ thương á. Bây giờ khi mà anh đã nói ra cái ý là đó là anh thích như vậy thì em có đồng ý cái thích đó không? Dạ Hay không là đồng ý ạ. không đồng Nó ý bất vậy lý quá. Nếu mà không thích thì thôi, tại là mình tưởng mình thích vậy để cho cái giống như là tìm cảm giác lạ đó, nhưng mà giờ bà không thích lạ thôi. Dạ. Chị thấy á, nếu mà vợ em có cái yêu cầu kia á, thì em bỏ đi, em thử bỏ đi. Bỏ thì chắc không bỏ liền được nhưng mà em sẽ rút kinh nghiệm. Ráng rút rồi chứ nó khóc hoài tội nghiệp. Dạ. Đây là sắp tới Đây bây nè. giờ để cho người ta thoải mái đi, người ta có bầu, Dạ. người ta bầu có em bé cho em, đúng không? Trời ơi, Cho chọc cả quá hai. rồi, hai đứa cái này gái lớn khóc rồi gái nhỏ nó khóc nữa rồi dỗ làm sao? Dỗ gái nhỏ, dỗ cả hai. Bây giờ tụi em đang muốn có em bé hả? Dạ, đang dự định. Dự định đó chút đi. Thôi, xin chúc cho vợ chồng của Võ Công Dạ. Sẽ có một thằng thâm hậu. đó mau chóng có một thằng thâm hậu và thậm chí liên tục Có luôn con bé thằng- cao cường. con bé cao cường luôn đó bé rồi xin chào hai em. Dạ. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một voucher sản phẩm Việt Honey trị giá 2.300.000 đồng. Quý khách có thể lựa chọn các sản phẩm của Việt Honey như là mật ong, sữa ong chúa, nghệ viên mật ong. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm nệm gối cao su Đồng Phú được chiết xuất từ 100% nguyên liệu cao su thiên nhiên do công ty cổ phần cao su kỹ thuật Đồng Phú, thành viên tập đoàn công nghiệp cao su Việt Nam sản xuất. Và món quà thứ ba đó chính là một suất chụp hình kỷ niệm cho cả gia đình trị giá 6 triệu đồng áp dụng tại các hệ thống của thương hiệu áo cưới cao cấp Allen. Áo cưới Allen cho hạnh phúc vẹn tròn. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùa nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn nghe kỹ câu hỏi của tôi. Đâu lưng lại. Vợ của bạn thích loại hoa nào nhất? Vợ của Võ Công thích hoa gì nhất? Quay qua. Thích hoa gì nhất? Giờ bạn ra. Hoa ly. Mặt kia kìa. Mở ra. Chớt quá. Hoa hồng. Vợ của Minh thích hoa gì? Hoa hồng, hoa lan. Chớt quớt luôn. Với hai loại hoa, hai ông chồng đều là nghĩ là vợ mình thích hoa hồng. Và đó là kết quả trớt quớt. Cho Đề hai nghị ông tính tôi xăm hai đi. anh chồng bước lên một bước. Rồi nhìn nhau quánh tù xì. Chuẩn bị quánh cao cao lên nha. 1, 2, 3. Rồi xong. Đề nghị bên này được ưu tiên chọn một trong 4 màu sắc này trước tiên. Em chọn Mà đã Màu đỏ cho nó gần đúng không? Tôi chắc nữa rồi. Màu gì? Màu xanh hả? Trời ơi định mệnh. Màu hương nữa. Rồi. Thuận và chị Vân mở trước nha. Đếm nào. 1, 2, 3. Mời hai cặp vợ chồng chuẩn bị mở nào. Đếm. 1, 2, 3. Wow. Như vậy thì khán giả của chúng ta trong tuần này sẽ có một cơ hội nhận được phần quà. Đó chính là một bộ sản phẩm nệm gối cao su Đồng Phú được chiết xuất từ 100% cao su thiên nhiên. Đó.
Tuy nhiên chúng ta phải trả lời câu hỏi của chị Vân. Và câu hỏi đó như sau: cặp vợ chồng thứ hai yêu xa bao lâu thì cưới? A. 6 tháng, B. 7 tháng và C. 8 tháng. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Còn bây giờ chương trình Vợ chồng son đã hết. Chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự tài trợ từ nhãn hàng Mass Hair, viên uống mọc tóc và ngăn ngừa rụng tóc. Và chắc chắn là chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son. Anh lúc đó thì tóc thì dài, râu thì cũng không cạo, rồi quần áo thì rất là rộng thùng thình mà em nhìn em cứ tưởng là anh giao cơ. Trong thời gian qua mình cũng hơi tàn nhẫn tí xíu. ốm cao mà ổng nói nhiều thiệt là nhiều luôn. Đâu có ấn tượng gì đâu anh, nhìn đen thui mà ăn ghê lắm, gái mà sao ăn dữ vậy. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ chồng son.